Chào mừng các bạn trở lại với kênh Cờ Tướng Bà Rịa. Trong video hôm nay mình sẽ gửi đến các bạn ba ván đấu rất hay: Tân Kỳ Dương Việt Nam, Nguyễn Bình Nhật Quang đại chiến Tây Độc Quyển Thành Bảo. Đây là trận đấu sơ match diễn ra tối ngày hôm qua 15 tháng 4 2022 trên sóng Cờ Tướng Phí Mạnh Cường. Mời các bạn thưởng thức biên bản ván 1.吃鸡。吃鸡。吃。 吃，吃。 吃，吃。 吃。吃。
Tướng quân. Tướng quân. Tại chương. Tướng quân chú pháo. Tại chương. Tướng quân. Chứ. Thank you.
破事 Xe 5 thối 1, nước cờ sai lầm quá lớn, lập tức quan chơi, xe 1 bình 7 bắt tượng. Ở đây nếu như binh đen lên sĩ để bảo vệ tượng, sĩ 6 tấn 5 thì lập tức binh đỏ sẽ chơi, xe 7 tấn 3 bắt chốt. Tới đây nếu binh đen thúc chốt để mời đổi, lập tức binh đỏ sẽ ăn và sau đó xe 7 tấn 3 ăn tượng. Tới đây thì mất tượng thì không thể nào chống đỡ nổi. 1-0 nghiêng về cho Tân Kỳ Dương Việt Nam. Mời các bạn xem tiếp gián 2.吃
吃。 吃。 将军。 持军。 Chúc ba bình hai bắc mã đang dọ sát cục. Cho đến đây Tân Kỳ Dương Việt Nam Nguyễn Minh Nhật Quang đã buông cờ nhận thua và ván thứ ba đã kết thúc với tỷ số hòa. Mời các bạn xem tiếp ván cuối. Trong ván đấu này, một trong hai kỳ thủ chỉ cần một người thắng thì sẽ thân giành chiến thắng chung cuộc. Mời các bạn thưởng thức ván cờ phế xe tấn công rất đẹp mắt.吃。 吃。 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 破下。 持军。 持军。
吃。 将军。 吃。 再将。 将军偷鸡。 吃。 吃鸡。 吃。 将军。 将军。 吃。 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 Xe 5 tấn 4. Do thời gian còn rất ít, nước cờ sai lầm đã xuất hiện. Lập tức Nguyễn Thành Bảo đã chơi pháo 8, bình 4 chiếu tướng. Ở đây nếu như bình đen bình xe ra cản thì lập tức bên đỏ sẽ lưỡng chiếu. Mã 4 tấn 3 chiếu tướng sát cục. Cho nên ở đây buộc quan phải chơi sĩ 5 tấn 6 và Bảo lập tức chơi mã 4 tấn 3 lưỡng chiếu. Nguyễn Minh Nhật Quang đã buông cờ nhận thua. Vì nếu chơi tiếp buộc phải vào tướng và bên đỏ sẽ ung dung chơi pháo 4 bình 5 bắt chết xe đen. Như vậy chiến thắng chung cuộc đã thuộc về tay độc Nguyễn Thành Bảo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay xin hãy like, đăng ký và chia sẻ để nhận video mới nhất. Xin cảm ơn.